Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với tập 2 trong cái chuỗi series mà những quán ăn ngon, ổn định về cũng như là phục vụ chất lượng và giá cả. Thì ở tập 1 là mọi người ai mà chưa xem á thì bật xem ủng hộ tụi mình nha. Còn đến với tập 2 ngày hôm nay sẽ là các quán ăn sang trọng. Và điểm đến đầu tiên của chúng ta ngày hôm nay chính là quán Home Bistro ở gần nhà tụi mình, 38 Trương Quyền, quận 3. Rồi, mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu không gian và món ăn nha. Đừng quên like, share cũng như ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Như thế nào? Nói chung quán ở đây sẽ được có với cái màu tông trắng rất là nhã nhặn, nhẹ nhàng, cũng rất là lãng mạn, mặc dù là đang đi hai thằng đàn ông không có lãng mạn tí nào cả. Đúng vậy. Nó rất là cái gì đó là sao đa mỹ thì không gian ở đây sẽ có một ở dưới là tầng trệt, ở giữa là một cái quầy bar, rồi lên trên tầng sẽ có hai cái phòng riêng, mỗi một phòng như vậy sẽ có khoảng 6-7 bàn như vậy đó. Đây, bây giờ Phú xin chia sẻ một tí xíu về menu ha. Thì cái điểm đặc trưng của Home Bistro chính là các món ăn sẽ được twist với các hương vị đặc trưng của Việt Nam. Nước mắm chinh nhang. Đây là menu nước, có rượu chan đầu nữa mà chữ không à. Cái này hình nữa đẹp hơn, rất là bắt mắt. Ở đây đặc trưng nữa là đó là những cái món cocktail. Món cocktail này sẽ được phối theo kiểu dạng những cái món kiểu street food đường phố của mình, giống như là đầu tiên là có cái canh chua mây nè, có vị bánh mì nữa nè. Ok, mình khởi đầu clip với vài món nhẹ nhẹ thì chia sẻ với cả nhà. Đầu tiên là món mực cuộn tôm, món này giá 65.000. Đây, cái món này khá là thú vị, hay là ốc bưu lót nướng nhưng mà sẽ không thấy gì hả. Món này 95.000. Còn đây là bò Wagyu với lại sốt nấm rừng Tây Bắc, giá là 590.000. Rồi đây cocktail canh chua, cocktail bia. Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức món ăn. Và bây giờ chúng ta sẽ xem một màn ảo thuật ba la ua. Rồi nhờ anh đốt nha. Đấy, chỉ vậy thôi. Nó đẹp mắt vậy thôi. Ok, đầu tiên là mình thưởng thức cái này trước. Đầu tiên cái mùi đầu tiên chính là cái mùi ngò gai. Vậy nó dậy mùi liền luôn, mà nó hòa vào lẫn trong cái men bia đó cả nhà. Trời, đúng canh chua luôn á. Nó kích thích vị giác là cái vị chua, và vừa nếm vô là cái vị canh chua nó lan tỏa dần đều ra. Cái gì đây này, có ớt nữa nè, có ngò gai nè, rồi sau đó tới cái vị bia, nhưng mà nó không có quá nặng mùi đâu, nó chỉ thoảng vừa nó lan tỏa thôi cả nhà. Mình ăn cái món này trước nha. Đây là món mực cuộn tôm. Đây, không cần chấm gì cả, muối tôm sẽ được bằm mà nè, nhồi ở trong đây. Muối là muối tôm luôn cả nha, và nêm về nhiều loại gia vị khác nhau nữa. Rất là vừa nữa. Mùi có mùi mực, nó thơm, nó hòa lẫn cái vị tôm rồi muối tôm á, mặn mặn, ngọt ngọt nhẹ, ăn giòn giòn của cái mực, rất là bắt vị. Nhìn như bên trong giống da cá. Đây, cái đựng này không phải là nhựa nha cả nhà, là miễn nha. Để mọi người hiểu lầm. Đây, ốc bưu lót rang muối tôm luôn. Muối tôm là muối tôm đã có điều chế gia vị công thức rồi. Ốc này thì nó hơi mắc.
Mình ăn không trước nha. Con thứ hai. Đó, béo. Ăn cái phần gan nó béo. Đây là sốt. Sốt mình gọi theo kiểu mình thường gọi ha, muối ớt xanh ha. Nhưng mà theo công thức đặc chế của nhà hàng. Rất là thơm, cay, nồng. Tuyệt vời. Đây, một phần này 590.000, chúng ta sẽ có một cái phần rau đi kèm như vậy. Bây giờ để mình ăn theo kiểu gì cho nó sợ là sao ta? Quý sợ tóc thôi. Quý sợ tóc. Cái này để cắt. Đó, mình xem miếng bò ha. À, đã được cắt rồi. Không đánh này. Để đây. Ăn không trước miếng đi. Ok. Mình để ăn cái miếng rau trước đã. Tẩy vị trước đã. Ok. Miếng bò nè. Mềm, béo, thơm, ngọt. Đây là tái gì? Là tái chín đúng không? Nè, là tái chín. Lấy miếng đi. Này tiếng Anh là không biết là gì ha, không biết cả nhà có ai biết không? Tiếng Anh gì? Người ta hay gọi là medium rare. Cái này tái chín nè. Cái miếng bò này nó cái phần mỡ, cái lượng mỡ nó cũng không ít mà cũng không nhiều, rất là vừa phải, nó có thêm độ béo. Bây giờ Phúc sẽ rưới cái sốt này lên. Đây, sốt nấm rừng chan ở đây. Để ra đũa đó. Đó. Đây, để Phúc nếm với sốt luôn nè. Đúng nghĩa là thơm, rất là thơm mùi nấm luôn. Nó đậm cái vị nấm hơn là thông thường. Nếu mà mình thường ăn là cái sốt những cái sốt nấm rồi ấy, cái vị nó nhẹ hơn, mà cái này nó có dạng như cái nước nấm nó đã được nướng rồi đó, và nó làm thành cái vị sốt này. Rồi cắt miếng ớt, để miếng tỏi lên luôn. Được không? Ăn gì được không? Được bác. Rồi rớt rồi. Không rớt đâu. Nãy giờ Phú Anh chia sẻ thì ở đây chưa tính thuế VAT nha cả nhà. Nói chung là giá ở đây thì nhỉnh, nhưng mà về cái chất lượng đồ ăn rất là cao. Ok, xin phép cả nhà mình sẽ ăn rồi bắt đầu chúng ta tiến qua quán thứ hai. Lem quán thứ hai thôi cả nhà ơi. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi ăn sao ta? Tại vì cái này là quán nhậu theo kiểu Hàn Quốc. Chúng ta sẽ đi ăn món Hàn Quốc. Ở đây nổi tiếng với món chân giò, làm theo công thức của Hàn Quốc chuẩn luôn. Ở địa chỉ là 1101 Thái Thuận, phường An Phú, quận 2. Quán có tên là Yeowon. Rồi, nhưng mà cái món này á, thì quán là bán từ 11 giờ trưa cho tới khoảng 2 giờ là nghỉ trưa. Nhưng mà cái món chân giò này 4 giờ rưỡi mới bắt đầu có nha. Rồi, thôi chúng ta vào trong cái không gian ở đây cũng lạ lắm. Mình chia sẻ sơ về cái không gian một tí xíu lát cho cả nhà xem.
Thì ở đây nói chung là sẽ có không gian ở trên lầu nữa, nhưng mà mình cảm thấy ở trên lầu nó sẽ hơi gò bó. Thì nếu mà mọi người đã từng xem phim điện ảnh Hàn Quốc thì cái khung cảnh này, đúng không? Đây là dưới hầm, có phòng máy lạnh ở dưới hầm, mở mình đi vô mình ngồi như vậy. Ý, để chào sư phụ cái. Dạ, chào sư phụ. Đỡ thánh. Tết vừa rồi có làm buộc sư phụ không? Không, Tết vừa rồi rất là làm hiển vinh quang. Mọi người cũng để ý thấy thì ở đây không gian này dán rất là nhiều cái poster phim, những cái phim gọi là kinh điển, phim nổi tiếng một thời, có Hàn Quốc, có Hồng Kông, có phim Mỹ nữa. Rồi bây giờ trên tay Phú là menu. Thì Yeowon có 3 chi nhánh, một cái là ở quận 2 này, một cái là ở quận 7 và một cái ở Hà Nội. Quận 7 là đường Hương Gia 4, phường Tân Phong. Đó. Thì mình không, cái không gian ở của Yeowon nó gần như là mình thấy là nó giống như một cái nhà, cảm giác nó giống như ăn ngồi với gia đình với ăn trong nhà vậy đó cả nhà. Đây món chân gà nóng 4 giờ rưỡi mới có nha cả nhà. Sẽ có size lớn và size nhỏ, 330 và 610. Đây món chân giò cay. Rồi để qua lần qua trang. Đó. Những cái món này thì là chân giò này là lạnh, còn riêng cái loại mà đặc trưng ở đây chính là cái loại nóng. Thì Phú sẽ gọi cái combo này là chân giò cay 650.000. Nó vừa có cái món này và vừa có cái món nóng này luôn. Và cứ mỗi lần nếu mà ai tới đây ăn cứ hễ món chân giò thì sẽ được tặng một cái phần canh kim chi và trứng đi kèm. Còn nhiều món lắm. Rồi, Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức đồ Hàn Quốc. Này quán nhậu. Rồi thì tưởng không nhiều nhưng mà nhiều không tưởng cả nhà. Thì đây là cái phần combo nè, 650, sẽ được tặng một cái phần kim chi, canh kim chi và trứng hấp phô mai. Đó. Thì cũng giống như các món thông thường mà khi mà chúng ta đi ăn đồ Hàn Quốc thì sẽ có những cái đồ ăn kèm. Đó, kim chi nè, hẹ nè, rồi khoai xay nè. Đó. Nước thì miễn phí, nước khăn lạnh miễn phí nha cả nhà. Phú có gọi một cái món nữa để mì lạnh nhưng mà chưa có xuống, mà để một lát hồi nữa xuống luôn. Rồi, bây giờ mình thử món nào trước ta? Này đi. Ôi cái món này nó đã gì đâu. Wow. Trứng hấp phô mai nè cả nhà ơi. Vô chén luôn. Ô dài quá vậy. Rồi. Rồi vô luôn. Vô luôn. Ăn con miếng phô mai trước nha cả nhà. Ui chà. Có mùi thơm, nó béo và nó mặn mặn. Tuyệt vời. Rồi để mình lật cái này lên cho cả nhà xem cái phần trứng. Đó, trứng hấp phô mai. Đó, nó sẽ ướt ướt vậy cả nhà. Có sốt với nó mới khô. Ồ, nóng hổi, vừa hỏi vừa ăn, rất là ngon. Cái trứng á, nó dạng nó rất là mịn luôn, mình vừa cắn rồi là nó tan ra liền luôn cả nhà. Có 2 loại nước sốt nha, cái sốt mè với cái sốt bột ớt, cái cay. Rồi, mình qua món nhắm nha. Đây là chân giò cay. Đó, cả nhà thấy không? Mỡ. Cay đậm đà rồi. Chân giò. Nãy giờ mình ăn cái phần mỡ mà chưa gấp cái phần thịt nạc. Đây. Nè cả nhà nhìn thấy không? Miếng thịt nó thấm gia vị cay nha, mà cái cay của nó không có quá cay nha,
nó cay từ ở ngay chỗ này nè, mình nếm vô thì nó phải cay từ ở trong cái cuốn lưỡi cuối á, rồi cái nó nóng nóng ở đây. Đúng là đây là một cái dạng là quán nhậu kiểu Hàn Quốc, cho nên mà hơi tiếc là không thể nào mà quay cái kiểu mà ăn nhậu chia sẻ cả nhà được. Thì các anh các chú hay các chị nào mà thích dạng nhậu kiểu Hàn Quốc về thì mình ghi những cái món này rất là bắt mồi ha. Mình ăn thịt nè, không cần chấm nha tại nó đậm đà. Thịt nó mềm. Mình lấy món Việt Nam mình, món này thì giống như món thịt kho vịt nha cả nhà. Rồi đây là cái món mì lạnh mà Phú đã gọi thêm. Thì Phú hồi nãy có quay cái cảnh trộn á, cả nhà thấy cảnh trộn nó hơi ấy cho nên mình lướt nhanh đó, mình chèn vô thôi. Đó, dĩa này 200.000 nha. Thì cái cam mà cả nhà thấy á, nó là cái sốt trái cây. Nó sẽ có hai loại, một loại cay và một cái loại này là loại không cay. Đó, mì lạnh, ăn mì lạnh thôi. Lạnh quá, lạnh quá. Thàm thiệt. Cái này sốt cam. Cái lớp đá bào á cả nhà, hồi nãy cái lớp đá bào đó nha. Rồi, mình ăn đồ ăn kèm chơi tí xíu. Khoai xay nha. Ăn cho đủ, ăn cho đủ món ăn kèm cho mọi người xem. Ngon, nó nè ngon. Mặn mặn ngọt ngọt, có một chút chua chua và thơm mè, có trong những hạt mè ở đây nữa. Đây món chính đặc sản của quán chân giò. Ở đây slogan của quán này chính là chân giò là tình yêu. Ai có sở thích niềm đam mê về chân giò thì mình chắc chắn là sẽ rất hấp dẫn món này ha. Đó, xôi đi. Rồi. Đó. Nhiều lắm. Nó dính, nó dịu dẻo. Đây. Để mình ăn không nữa. Trứng này được hầm, xong họ sẽ về giữ nóng trong một cái lò, họ bọc lại và giữ nóng. Thì cái gia vị đó nó sẽ không có nhiều gì đâu, cái gì thấm thấm, nhưng mà cái chân giò rất là mềm từ cái lớp da và cái lớp thịt. Đó, nó ngấy mỡ một tí xíu, ăn béo béo. Thì ta cũng ăn giống như đồ nướng thôi cả nhà, mình cuốn rau ăn nha. Đây, giống như chúng ta đi ăn đồ nướng Hàn Quốc thì cái món này cũng cuốn với rau, chấm với sốt mè. Nói thiệt nha, cái này mình chia sẻ, mình đi ăn đồ Hàn Quốc có mình ghét nhất là cái đũa này, nó khó gấp. Nó nghĩ ổ nguyên cái giò vô luôn đi. Này thì sao mà cầm không hả? Nguyên da thôi, vậy được rồi. Thịt chứ đi, bỏ miếng tỏi vô. Đấy. Lại tới cái này nữa rồi. Dạ tay hay là rồi. Rồi bỏ chén nha, chan vô lùa. Nói chung là quán ở đây thì cái món chân giò là đặc sản đặc trưng ở đây. Cái món trứng hấp rất là hấp dẫn luôn cả nhà. Đồ ăn đây ngon lắm. Chỉ có một điều là Phú không có thích về cái không gian thôi. Còn nhất là những không gian ấy á, cảm giác nó gò bó, nó không có thoải mái lắm. Nhưng mà cũng rất may là có cái hầm dạng quán nhậu vậy. Chứ đồ ăn rất là ngon. Không biết mấy chi nhánh kia làm sao nè. Rồi. Vớt cái nữa. Vớt cái nước này thôi. Rồi, vớt cái này luôn nha. Rồi, chấm luôn ha. Chấm luôn. Chấm miếng bột ớt bên đây. Cay cay chua chua.
Rồi bây giờ mình xin phép cả nhà mình sẽ bào hết cái này luôn. What? Nói chung đồ ở đây làm ngon lắm. Yeowan là đồ ăn là làm rất là vừa miệng. Chỉ có cái là cái không gian thì nó ngồi ở đây thôi, mình không có thích trên đấy. Đó là những cái chia sẻ cá nhân của mình. Thì ai đã từng ăn Yeowan ở các chi nhánh khác cho mình bình luận ở phía dưới nha. Còn bây giờ mình bào xong, mình bắt đầu đến quán thứ 3. Có chuyện gì? Tôi không có tiền. Không có tiền không tiếp. Vậy thôi đi về. Đúng password rồi. Vô. Dạ một tí xíu, cái này không có password là tự tụi mình chế nha cả nhà ơi. Thì bây giờ là dân châu Á đã đi vô bar hai tay tao $2. Nói chung là hiện tại Phú đang ở là địa chỉ là 28/3A đường Tôn Thất Tùng, quận Nhất, ở gần cái ngã tư Nguyễn Trãi. Mình quẹo vô một tí xíu thôi. Đây là quán thứ 3 ngày hôm nay Phú muốn chia sẻ. Một cái quán phải nói là ẩn ở trong hẻm nhưng mà đúng được rất là nhiều người yêu thích. Thì nó sẽ là buổi chiều sẽ là quán bar, còn buổi sáng cho đến khoảng 4 giờ chiều thì sẽ có một cái quầy có một cái ở trên lầu là quán ăn, và cũng là vừa một cái quán bar nhẹ luôn. Ở trên gọi là bistro, thì dưới đây quán có tên là The Greenhouse. Bây giờ chúng ta sẽ vào trong tìm hiểu sơ một tí xíu về Greenhouse nha. Cả nhà. Thì nãy nói là quẩy vui vậy thôi, nhưng mà thực ra thì cái không gian ở đây nó rất là lãng mạn và chill theo kiểu cổ điển. Thì các cặp đôi hay là bạn bè nào mà thích cái không gian mà đi bar mà nhẹ nhàng như vậy á thì mọi người hãy ghé đây nha. Vào buổi chiều, buổi tối sẽ có ca sĩ lên đứng ở trên bục hát nữa. Mình lên hát đi. Nhưng mà giờ này không phải là giờ để chúng ta thưởng thức cái này, mà chúng ta sẽ lên lầu trên để thưởng thức những món ăn ở trên bistro. Mình sẽ lên lầu 2 để đến với không gian bistro. Thì chắc là cũng nhiều người nghe cái từ bistro rồi. Thì bistro là một phong cách, nó sẽ là sự pha trộn giữa quán bar, quán cà phê và quán ăn, với phong cách gọi là phục vụ nhanh, gọn lẹ. Rồi. Ok, trước mặt cả nhà đó chính là cái không gian của The Greenhouse Bistro ở trên lầu. Thì như nãy mình Phú có chia sẻ thì bistro thì đây là cái kiểu thiết kế của bistro. Nó thường là những cái bàn gỗ tách rời như vậy để di chuyển cho thứ nhất là thuận tiện. Rồi, bây giờ mình sẽ xem menu. Ok, thì menu để ăn từ buổi sáng tới buổi chiều chỉ đơn giản như vậy thôi. Các món cũng rất là quen thuộc với mọi người. Đó là có mì Ý nè, salad nè, bò. Đấy, mà cái giá thì nó cũng sẽ không có gọi là quá mà nó chênh lệch nhiều so với những cái tiệm mà các bạn từng biết đâu. Đó, một phần bò ở đây là 169.000, salad là 49.000. Đấy, mình sẽ gọi 4 món, mỗi thứ một món. Rồi, Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cùng thưởng thức nha. Thì mình gọi 4 món nhưng mà lên trước 3 món, còn món tráng miệng lên sau, lên trước nó bị tan. Đây, giới thiệu với mọi người. Đầu tiên là món bò sốt vang với giá 169.000, miếng bò là khoảng 150g. Mình sẽ rưới cái sốt vang này lên, nhìn rất là đẹp đúng không? Hey, mì Ý hải sản sốt cay với giá 149.000. Đây là món salad 49.000, sốt tôm aioli capper. Rồi, đây quên, ăn đồ Tây thì phải uống rượu. Thì ở đây buổi sáng cũng sẽ có bán các loại rượu trái cây với lại rượu để ăn kèm. Đây là cái menu. Vẫn có nước ngọt nước suối nha cả nhà. Xin mời cả nhà. Chiêu. Đây. Ăn salad trước. Cắt cái đầu tôm ra đi, tách ra. Cái đuôi. Đấy. Ăn rau trước. Quê. Để nói về cái sốt này á thì mình sẽ nói sơ thôi. Nó sẽ giống như cái sốt dưa ua vậy đó cả nhà.
Nó là một hỗn hợp sốt này cũng rất là dễ làm. Nếu mọi người search trên Google á, từ trứng gà hoặc là tỏi, rồi những cái gia vị hai cái loại kết hợp với nhau. Capo và aioli là hai cái khác nhau. Đây, xin con vẹm nha. Còn mà mì Ý hải sản luôn. Mì Ý hải sản cay, có mực, 2 con tôm, vẹm, cải phô mai. Mình lấy cái phần bên đây nè, có sốt. Đấy. Đây. Hay hả? Sợi mì Ý có một chút giòn giòn, chia sẻ nha. Đây là cái sốt, nói vắn tắt nó là sốt phô mai cay, béo rất là vừa phải. Hải sản thì tươi. Đây, bây giờ mình rưới sốt vang luôn nha cả nhà. Rưới vừa vừa thôi, để còn thấy được cái miếng bò. Đó. Đây, miếng dày đẹp hơn đúng không? Tay vừa. Đầu tay thấy nhẹ nhàng quá không? Mình phải nhẹ nhàng cắt cái này ra. Đây. Vậy mình sẽ ăn hết miếng này luôn nha. Hương vị rất là, nói chung là tây nhưng mà rất là dễ ăn, tại vì đã được mix phối lại cho nó phù hợp hơn đối với cái vị người Việt, chứ không có quá gọi là nó quá nhạt hay là quá béo đâu. Món mình đang ăn là món tráng miệng xô bịch, hay còn gọi là tuyết tươi. Cái món này là cái tiền thân của kem Ý gelato cả nhà. Đó. Ngon, rất là thanh mát và nó tan dần như mình ăn tuyết vậy đó. Rồi, hy vọng quán thứ ba này sẽ là một cái nơi mà cho những ai yêu thích cái cảm giác là nhẹ nhàng, thư thái với những cái món ăn rất là ngon miệng. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu tiến qua quán thứ tư. Giống không cả nhà? Chưa giống đâu, mình không có được cái bề thế như vậy. Rồi, xin chào cả nhà, thì bây giờ cái quán mà cuối cùng trong cái tập 2 này chính là quán Lẩu Trư ở địa chỉ là 68 Phạm Ngọc Thạch, quận 3. Đây là một cái quán được rất là nhiều bạn trẻ yêu thích, cũng như là lúc mà những mà gọi là sao ta, những là nơi tụ họp chill cũng rất là gọi là năng động. Không gian quán là không gian trời, rất là mát mẻ. Ở đây nổi tiếng, nói chung là ở đây là nhà hàng nhưng mà mang phong cách kiểu món nướng đường phố, nhà hàng nướng nhưng mà theo phong cách đường phố và bán những cái loại bia craft rất là đậm vị. Còn bây giờ thì chắc là chúng ta sẽ khám phá menu ở đây thôi. Quán bán từ 4 giờ chiều cho tới 12 giờ đêm luôn nha cả nhà. Okay. Bắt đầu. Chúng ta cùng xem sơ cái menu ha. Đây, thông thường ở đây thì một món riêng thì có giá là trên 1.000 và dưới 100.000. What? Vậy? Thật sự sao đó được? Đây, 99.000 cho một cái dĩa nà 79. Đó, đây là cái món lai rai nhậu ha. Qua đây là cái món salad.
Cái này thì lên có món 109.000, 119.000 tùy theo món, rất là đa dạng. Đó, bắt đầu vô những cái món cao cấp hơn. Này có cái món cái gì? Gọi là cái gì? Đại Ma Dương. Bốc lửa. Bốc lửa, mình sẽ gọi cái món này ha. Chắc chắn là phải có rồi. Đó, và các loại thịt heo, bò, Có gì to dài dài nè. xúc xích. Hồi nãy mình nhìn không có ra cái này. Lẩu. Rất là đa dạng món nha cả nhà. Cơm. Rồi, lên món ăn đã lên rồi cả nhà ơi. Thì bây giờ trước khi ăn mình xin chia sẻ lại, nói chung là quán Lão Trư là một cái không gian rất là thoáng mát. Cảm giác nó đi vô đây đó là nó mang đậm chất cái đường phố luôn á. Nhưng mà không biết là mọi người cảm giác sao, chứ thì cái cảm giác của mình là mình thấy cái kiểu giống như là nó có một chút gì đó gọi là cao bòi á, giống như có cái bụi rơm ở bên trái nè. Rồi thì và điều đặc biệt ở quán này tức là nhân viên rất là thân thiện nè. Và cái điểm cộng thứ hai nữa đó chính là món ăn lên cực kỳ lẹ luôn. Hồi nãy lúc mà mình chia sẻ xong là 10 phút sau là món ăn đã lên hết 4 món về luôn rồi, rất là lẹ. Còn bây giờ thì mình sẽ xem. Giới thiệu với cả nhà, món đầu tiên là món chip Mexico giòn gà cay 99.000 nachos. Món thứ hai là nọng này ghi là trên menu là thịt heo Kobe với giá là 199.000. Đây là sườn nướng xông khói Thủ Đức sốt BBQ. Một phần này nghĩa là 3 người ăn nha, tại vì có 3 cây Và cuối cùng là món Đại Ma Dương. Đây là cái miếng này là miếng thịt bò Fuji nha cả nhà. Món này với giá là 339.000. Có một điều đặc biệt là nếu mà mọi người gọi một trong cái phần mà menu chính á, thì mỗi một món này sẽ được tặng đồ ăn kèm. Đó, ở đây là có khoai và bắp. Nó còn nhiều loại nữa thì cái này mình có thể lựa chọn nha. Rồi, ăn cái này thì bữa nay mình phá lệ một tí xíu nha. Mình uống Coca bạn chứ bia. Miệng nhẹ cái. Đây là menu bia. Ở đây thì có cái nổi tiếng nhờ cái dòng bia Grab. Thì cái bia này nó sẽ nặng đô hơn và nó đậm vị và nó ngon hơn cái dạng mà bia hơi với lại bia tươi. Rồi, cái vị thôi. Ồ, cái này nhìn thấy không? Cái phô mai rồi. Ngon. Béo. Phô mai và có thịt bằm nữa đây. What? Ủa lộn. Cái gì? Ăn mấy món kia thì nó thịt bằm. Thịt rắc hạt lựu. Thì thịt bằm nhảm thiệt. Cái nachos này nè, nó sẽ giòn giòn, nó có cái độ mềm mềm. Và ăn cái vị nó sẽ là cái vị mặn mặn cay cay. Ăn cái này nó cảm giác cái món này nó ngon hơn cái món hồi kỳ mà mình quay ở hẻm Gia Thị Sáu á. Cái kia trộn nó ăn nó rất là khó. Cái này ăn vị nó đã ra, béo cay. Có dưa leo nữa, không có ngán. Đây, nọng thì chắc là nọng như phần hồi kỳ mình nói nạc giòn á. Cái gì vậy? Ra phần nọng thường nó là ngay chỗ má heo đó nha. Phần này hiếp cũng là hiếm. Giòn, vừa có nạc vừa có một chút xíu mỡ. Đúng là tiền nào của nấy ha. Cái miếng nọng này nó khác với miếng nọng của bữa ăn cơm tấm. Cái độ béo nó ít hơn, cái phần nạc nó nhiều hơn cả nhà. Đó. Từ từ ăn miếng rau. Trên đây nó có rắc một chút muối. Đây, này ăn với mắm nha. Một cái điểm nữa là những cái món ăn ở đây được chế biến phối hợp nó cũng rất là gọi là công phu và sáng tạo. Đó, và nêm nếm rất là vừa vị luôn. Món ngon không? Nhậu hết bài luôn á. Phần này là mình nghĩ là 3 đến 4 người ăn á, tại vì tới 10 mấy miếng rồi. Mỗi người 2-3 miếng.
Đó, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 đó, mười mấy, khoảng 13 14. Nãy nói là hơi quá một tí xíu. Là Phú nói theo kiểu gọi là dạng mà dân nhậu mà gọi là đúng là không phải phá mồi á, lai rai á, còn những mà những thánh bò mồi thì cái này 2 người ăn, chỉ được 1 người ăn. Cái này là 1 người ăn à? Ừ, đúng rồi đó. Nè là những cái món ăn kèm nha, mỗi một món chính thì sẽ có cái này. Đây là cái sốt BBQ, quán cho thêm để mình thích ăn đậm thêm. Ở trên cục sườn thì đã có rồi. Đang quay cục sườn. Rồi, xin phép cả nhà nha. Ăn cái cục này mà phải cầm lên ăn nó mới bá cháy của bò chét. Này có cà chua. Ngon lắm. Mềm á. Nó mềm. Nướng thấy vậy chứ mình nó không có cái, nó có một cái độ giòn nhẹ như thế này. Đó, cả nhà nhìn thấy cái bề mặt không? Nướng nó cháy. Nó có một chút xíu vị khói. Hương vị nó nâng thêm một bậc. Đó, đây nè cả nhà ơi, món này thì sẽ được, cái chảo sẽ được làm nóng ở trong, sau đó ra thì nhân viên sẽ cắt và đốt giúp cho mình luôn. Rất là hấp dẫn. Ơi, cái này để lấy tiếng. Nó dằn dữ lắm luôn. Teo. Đông quá có người cắt không em? Dạ. Đông khách quá có người cắt không? Dạ, em cũng tự cắt á. Tại vì cái này nóng nó cắt làm sẽ hay. Đúng rồi, nóng lắm luôn á. Bang. Bang. Dùng luôn nha cả nhà ơi. Cái này là phải dùng nhanh. Nó chín vừa á. Không, bò này thì nó chín vừa. Họ làm, phải nói là làm rất là nhanh ha. Ui, mềm không? Để nhẹ vô là nó súng đó. Thịt nó rồi rất là mềm. Sẽ để nguội một miếng. Đây, ăn miếng bò không? Không cảm nhận người nhai cái thịt bò nữa trời. Kìa vậy? Cái này ăn cái gì? Nó mềm. Nó không tạo được cái cảm giác của mình nhai á. Gì vậy? Nó là cái miếng bò nó mềm vậy đó. Thì thôi nuốt luôn đi, khỏi nhai. Đây là món mà mình nghĩ là Nên thử đó. mình các bạn không, đã những cái món trong đây đã sàng lọc rồi, rất là ổn định về gọi là phong độ cũng như là giá cả về chất lượng. Là các bạn chỉ, mọi người xem clip là mọi người cứ đến thử thôi. Mình xem cái giá nào nó phù hợp. Trời ơi, cảm giác cắn vô có thể nó mềm và giống như nó túa cái nước cái cuộn trong cái miếng thịt bò ấy nha. Rất là tuyệt vời cái món này luôn. Phải thử. Cả nhà có ăn món này không? Rồi. Ok. Ok, như vậy là chúng ta đã kết thúc hành trình gọi là tập 2. Những quán gọi là có thể nói là sang trọng, nhưng mà mặc dù là nói là sang trọng nhưng mà mức giá cũng rất là hợp lý. Và đặc biệt là 4 quán thì mình nghĩ là hết hơn phân nửa quán thì là mọi người có thể tụ tập với nhau để gọi là chill và xả stress với những món ăn ngon. Rồi, bây giờ mình sẽ tạm biệt lão Trư số 68 Phạm Ngọc Thạch để bắt đầu qua cái tập 3. 4 quán. Thì chủ đề của tập 3 này là những quán gọi là lâu đời nhất và có những cái view cũng khá là xịn sò. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở tập 3 nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Mọi người xem 4 quán ngày hôm nay có cái gì comment thì cứ comment để tăng tương tác hơn nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều.